có rất ít loài động vật có thể trở thành biểu tượng cho châu lục giống như kangaroo. Chúng được xem là biểu tượng toàn cầu của nước Úc. Mặc dù nổi tiếng trên quốc tế, nhưng kangaroo vẫn thường bị nhầm lẫn ở cả trong và ngoài nước. Chào tất cả các bạn, mình là Sirius. Với mong muốn có thể làm sáng tỏ thêm về những điều phức tạp của loài thú có túi đặc biệt này, sau đây là một số sự thật ít được biết đến về loài chuột túi. Kangaroo là các loài thú có túi lớn nhất trên trái đất. Chúng là những loài thú có túi lớn nhất vẫn còn sống hiện nay. Đứng đầu là loài kangaroo đỏ. Chúng có thể cao hơn 1,6 m. Thêm vào đó là chiếc đuôi dài 1 m và nặng khoảng 82 kg. Loài kangaroo xám ở phương Đông thậm chí có thể cao hơn, với những con đực trưởng thành cao gần 2,1 m. Nhưng chúng lại gầy hơn, chỉ nặng tối đa 54 kg mà thôi. Các loài kangaroo thuộc về chi Macropus với nghĩa là chân to. Những động vật khác thuộc chi này bao gồm một số loài trông giống kangaroo nhưng nhỏ hơn, được gọi là chuột túi wallaby và chuột túi wallaroo. Kangaroo có thể sử dụng đuôi như chiếc chân thứ 5. Khi di chuyển quanh các khu vực nhỏ với tốc độ chậm, kangaroo thường phối hợp với đuôi như chiếc chân thứ 5 của chúng vậy. Trông có vẻ kỳ lạ, nhưng theo những nghiên cứu về loài kangaroo đỏ cho thấy chiếc đuôi to và săn chắc của chúng có thể hỗ trợ một lực đẩy ngang bằng với hai chân trước và hai chân sau hợp lại. Như vậy, chuột túi sở hữu một cái chân giữa cực kỳ mạnh. Tuy nhiên, khi một con kangaroo cần di chuyển xa hơn với khoảng cách 5 m, chúng thường sẽ bỏ qua đuôi và bắt đầu nhảy. Đôi khi kangaroo sẽ dìm chết kẻ thù. Kangaroo không có nhiều kẻ thù tự nhiên ở Úc. Đặc biệt là hiện nay các loài động vật ăn thịt to lớn như chó sói Tasmania và sư tử có túi đã tuyệt chủng. Tuy nhiên, có một số loài động vật được biết đến là kẻ thù của kangaroo, thường nhắm vào kangaroo con hoặc những con trưởng thành từ các loài kangaroo nhỏ. Những kẻ săn mồi này bao gồm chó dingo cũng như các loài động vật mới du nhập như cáo đỏ, chó và mèo hoang. Khi kangaroo phát hiện có kẻ săn mồi đang truy đuổi, chúng thường chạy về khu vực có nước. Đây có thể là một chiến lược giúp kangaroo trốn thoát, vì chúng là những vận động viên bơi lội cừ khôi nhờ chiếc đuôi khổng lồ của chúng. Nhưng trong một số trường hợp, chúng có thể sẽ dẫn dụ kẻ thù vào một cái bẫy. Khi kangaroo ở vùng nước sâu đến ngực, đôi khi chúng sẽ quay lại và đối đầu với kẻ săn mồi, bắt lấy những kẻ săn mồi đó bằng chi trước và cố gắng dìm chết chúng. Thật buồn cười, kẻ bị săn lại muốn đi săn người khác. Khả năng nhảy xa là một cách giúp kangaroo tiết kiệm năng lượng khi di chuyển, giúp chúng có thể đi khắp những khu vực rộng lớn khô cằn ở Úc lúc tìm kiếm thức ăn. Chúng thường di chuyển với tốc độ vừa phải, nhưng chúng cũng có thể chạy nhanh khi cần thiết. Kangaroo là loài vật rất nhanh nhẹn. Tốc độ nhảy thông thường của loài kangaroo là khoảng 21 đến 26 km/h. Tuy nhiên, chúng có thể nhảy với tốc độ 71 km/h ở những khoảng cách ngắn hơn, nghĩa là còn nhanh hơn cả ngựa đua. Kangaroo tận dụng bàn chân lớn kết hợp đôi chân sau mạnh mẽ để nhảy ở một khoảng cách xa đến 9 m chỉ trong một lần nhảy. Chúng có chân trước nhỏ và đuôi dài chắc khỏe, giúp giữ thăng bằng khi nhảy. Kangaroo có thể bơi và thường làm điều đó để vượt qua những con sông hoặc tự vệ và tránh những kẻ săn mồi. Chúng giữ đầu nổi trên mặt nước để thở và sử dụng các chân để trèo một cách độc lập trong nước. Ngoài ra, chúng sử dụng đuôi để đẩy nước. Kangaroo có thính giác nhạy bén và có thể xoay tai của chúng về mọi hướng để tiếp nhận âm thanh. Thị lực cũng rất tốt nhưng chỉ có thể phản ứng với các vật thể chuyển động. Kangaroo là loài động vật ăn cỏ. Kangaroo thích nhai cỏ, thảo mộc và cây bụi. Do thói quen ăn cỏ, kangaroo đã phát triển những chiếc răng rất đặc biệt. Răng cửa của chúng có thể nhai cỏ gần mặt đất, trong khi răng hàm của chúng dùng để cắt và nghiền cỏ thành những mảnh nhỏ. Kangaroo không cần quá nhiều nước để duy trì sự sống và chúng có khả năng sống trong nhiều tháng mà không cần uống nước chút nào. Kangaroo thường nghỉ ngơi trong bóng râm vào ban ngày. Kangaroo có những cú đá rất mạnh mẽ. Kangaroo đực thường sẽ chiến đấu với nhau để giành quyền thống trị hoặc giành lấy bạn tình. Khả năng giữ thăng bằng ở đuôi giúp chúng ngã người về phía sau để đấm và đá, cố gắng hạ đối thủ của mình. Đôi khi kangaroo cũng chơi đấu vật biểu diễn với cả nhau. Những móng vuốt to lớn và cơ bắp vạm vỡ ở chân của chúng chắc chắn sẽ tung ra một cú đá gây đau đớn và tổn thương cho đối thủ. Kangaroo đực có lớp da dày quanh bụng giúp bảo vệ chúng khỏi những cú đá mạnh mẽ đó.
Kangaroo đực học được cách chiến đấu do được huấn luyện từ nhỏ. Lúc đầu sẽ đấu với mẹ của chúng và sau đó là với những con đực cùng lứa. Kangaroo trông như thế nào? Kangaroo có một bộ lông ngắn, mềm mại với hai chân sau mạnh mẽ, chân trước nhỏ, tai cao, bàn chân lớn và một chiếc đuôi dài. Những chiếc móng vuốt thứ hai và thứ ba trên chi sau của chúng được hợp nhất với nhau để tạo thành một móng vuốt vô cùng đặc biệt giúp chúng chải chuốt. Trong khi những chiếc móng vuốt ở chi trước của chúng thì rất linh hoạt và hữu ích cho việc ăn uống, cũng có thể dùng để chải chuốt và phòng thủ. Kangaroo thường sống thành những nhóm nhỏ với khoảng 10 con cái và các con của chúng cùng với một hoặc hai con đực. Tuy nhiên, ở những khu vực có nhiều thức ăn, người ta từng quan sát thấy những cuộc tụ họp khổng lồ của khoảng 1.500 con kangaroo. Kangaroo thường sống trong một lãnh thổ nhỏ được xem như nhà của chúng, nhưng chúng được biết là sẽ di chuyển đi rất xa trong khoảng thời gian mà điều kiện của môi trường kém. Kangaroo thường hoạt động vào lúc bình minh và hoàng hôn hoặc vào ban đêm. Chúng dành phần lớn thời gian để kiếm thức ăn. Kangaroo sinh sản vào thời điểm nào? Kangaroo sống theo chế độ đa thê vì một con đực sẽ giao phối với nhiều con cái khác nhau, nhưng một con cái thường chỉ giao phối với một con đực duy nhất. Kangaroo đực sẽ cạnh tranh với nhau để giành quyền tiếp cận con cái thông qua những trận đấu quyền Anh đầy căng thẳng. Trong trận đấu, chúng sẽ tấn công nhau bằng chân trước và ra đòn bằng chân sau mạnh mẽ. Hầu hết kangaroo cái sẽ có thể sinh sản vào bất kỳ thời điểm nào trong năm. Mặc dù loài kangaroo xám ở phương Đông thì chúng sinh sản theo mùa, thường là vào mùa xuân và đầu mùa hè. Kangaroo con sẽ được gọi là joey. Chúng rất nhỏ khi mới được sinh ra, chiều dài khoảng 2,5 cm và cân nặng chỉ có 0,75 g, nghĩa là chưa tới 1 g luôn. Những mối đe dọa đối với kangaroo là gì? Những loài chim săn mồi như đại bàng đuôi nhọn đôi khi sẽ săn chúng. Nhưng cho đến nay kẻ thù lớn nhất của kangaroo là con người. Nếu bị đe dọa, kangaroo sẽ dậm mạnh chân xuống đất để cảnh báo. Nắng nóng, hạn hán và đói kém do mất môi trường sống cũng là những mối đe dọa lớn nhất mà kangaroo phải đối mặt. Kangaroo mẹ có thể xác định giới tính của kangaroo con và thậm chí có thể hoãn lại quá trình mang thai khi các yếu tố môi trường làm giảm cơ hội sống sót của con. Có một loài kangaroo sống ở trên cây. Nếu các bạn có thể nhìn thấy những con kangaroo này, các bạn sẽ không nghĩ rằng chúng là kangaroo đâu. Mình thì thấy vừa giống chuột lại vừa giống gấu, dù sao thì vẫn rất là dễ thương. Khác với những con kangaroo mà chúng ta nghĩ đến, những con kangaroo sống trên cây sẽ đi bằng 4 chân và không nhảy xa. Không chỉ vậy, chúng còn có nguồn gốc từ New Guinea và chỉ sống ở khu vực khá xa phía đông bắc của Queensland, không giống như phần lớn các loài kangaroo ở Úc. Đáng buồn thay, quần thể loài quý hiếm này đang giảm do nạn chặt phá rừng và săn bắn. Kangaroo không tiết mồ hôi. Vì chuột túi không có tuyến mồ hôi nên chúng có xu hướng nghỉ ngơi và thư giãn ở những khu vực có bóng râm khi trời nóng. Nếu kangaroo thực sự muốn cơ thể trở nên mát mẻ, chúng sẽ liếm cánh tay cho đến khi lông ướt đẫm. Chúng cũng sẽ liếm bàn chân và cọ vào lồng ngực để làm nơi đó được ẩm ướt. Rất may là con người chúng ta không có thói quen này. Kangaroo không thể đi lùi. Vì chiếc đuôi khổng lồ và săn chắc của chúng, kangaroo không thể nhảy lùi về phía sau. Úc đã lấy điều này làm nguồn cảm hứng cho quốc huy của họ. Trên đó xuất hiện hình một con kangaroo và một con đà điểu emu. Cả hai đều là loài động vật không thể đi lùi. Điều này tượng trưng cho việc quốc gia sẽ luôn tiến về phía trước. Thật không thể tin nổi, thật là tuyệt vời. Hầu hết các con kangaroo đều thuận tay trái. Mặc dù người ta thường nghĩ rằng con người là loài duy nhất có tay thuận, nhưng kangaroo cũng có tay thuận của nó. Kangaroo hoang dã thích dùng tay trái để làm các công việc như chải lông và cầm thức ăn để ăn. Kangaroo có thể gập cánh tay của chúng lại. Không chỉ có những chàng trai mới có thể khoe cơ bắp cuồn cuộn của họ để gây ấn tượng với những cô gái, những con kangaroo đực cũng làm điều đó. Kangaroo đực dùng cánh tay của chúng để đe dọa những con đực khác. Những con kangaroo có bắp tay vạm vỡ hơn và để lộ ra ngoài thường được những con kangaroo cái lựa chọn nhiều hơn. Nghe đến đây thì các bạn nam hiểu rằng mình phải tập thứ gì rồi phải không? Kangaroo sẽ rít lên và gầm gừ khi muốn báo động. Kangaroo cái sẽ tạo ra tiếng lách cách để trò chuyện với những con kangaroo con, và con đực sẽ tạo ra tiếng khúc khích trong quá trình tán tỉnh.
Kangaroo có dạ dày một ngăn, không giống như dạ dày của các loài gia súc và cừu có 4 ngăn. Mặc dù có chế độ ăn giống với các loài động vật nhai lại như gia súc, nhưng những loài gia súc sẽ thải ra một lượng lớn khí metan tiêu hóa thông qua quá trình thở và ợ hơi, còn kangaroo hầu như không thải ra khí đó. Việc nuôi con. Tất cả các loài thú có túi đều có một chiếc túi để nuôi dưỡng con non của chúng ở bên trong. Con non sẽ uống sữa và phát triển cho đến khi chúng đủ lớn để đối mặt với thế giới bên ngoài. Giống với tất cả những loài thú có túi khác, kangaroo con được sinh ra ở giai đoạn phát triển rất sớm, khoảng 31 đến 36 ngày sau khi kangaroo mẹ mang thai. Phải mất đến vài tháng để kangaroo con được bao phủ bởi lớp lông mềm mại và đủ trưởng thành để rời khỏi túi lần đầu tiên. Trong những tháng tiếp theo, kangaroo con sẽ dành nhiều thời gian ở bên ngoài túi để khám phá môi trường xung quanh. Cuối cùng nó sẽ vĩnh viễn rời khỏi túi. Ngay cả khi kangaroo con đã ra ngoài, nó vẫn sẽ tiếp tục uống sữa trong túi. Thêm vài tháng nữa mới có thể cai sữa. Vào thời điểm cai sữa hoàn toàn, một con kangaroo xám có thể đã hơn 12 tháng tuổi. Một con kangaroo cái có thể có 3 đứa con cùng lúc. Một con lớn hơn sống bên ngoài túi nhưng vẫn uống sữa. Một con trong túi bám lấy vú của mẹ và một phôi thai đang chờ sinh. Khi kangaroo mẹ sinh cháu thứ hai, sau khi cháu đầu đã rời khỏi túi, một trong các tuyến vú của chúng sẽ tiếp tục tạo ra một loại sữa có hàm lượng carbon hydrate cao cho cháu đầu. Cháu thứ hai mới sinh sẽ tự bám vào một chiếc núm khác. Nó sẽ tạo ra một loại sữa có hàm lượng chất béo cao hơn. Về môi trường sống, kangaroo có thể được tìm thấy trên khắp nước Úc. Kangaroo đỏ thích nghi với vùng đồng bằng rộng mở phủ bên trong là đất khô cằn. Kangaroo xám phương Đông và phương Tây sẽ yêu thích các khu rừng ẩm ướt hơn và vùng cây bụi ở phía Đông, Nam và Tây Nam Úc. Nhưng môi trường sống của chúng cũng trùng lặp với kangaroo đỏ. Chúng không nổi tiếng như kangaroo đỏ nhưng là loài thường thấy nhất ở Úc. Loài wallaroo thông thường có thể được tìm thấy trên khắp nội địa Úc. Môi trường sống ưa thích của chúng là ở những vùng đất đá và ở những mỏm đá. Chuột túi wallaby đá thì càng phi thường hơn. Chúng sống trên đá tảng, trên đồi đá và thậm chí là ở những bề mặt vách đá. Nội dung về kangaroo của mình đến đây là hết. Nếu các bạn yêu thích chủ đề động vật, đừng quên bấm đăng ký kênh nhé. Cảm ơn các bạn và xin hẹn gặp lại.